Ngày 5 tháng 5 năm 2022 thêm 4.305 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 5 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết ca mắc COVID-19 đã tăng lên 1.217 ca so với hôm qua. Theo đó, 56 tỉnh, thành ghi nhận 4.305 F0, đến nay đã tiêm hơn 1,6 triệu liều vaccine cho trẻ từ 5 dưới 12 tuổi. Tính từ 16 giờ ngày 4 tháng 5 đến 16 giờ ngày 5 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.305 ca nhiễm mới, trong đó không ca nhập cảnh và 4.305 ca ghi nhận trong nước, tăng 1.217 ca so với ngày trước đó tại 56 tỉnh. Thành phố có 3.616 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 684, Phú Thọ 439, Vĩnh Phúc 273, Bắc Ninh 230, Bắc Cạn 161, Tuyên Quang 137, Quảng Ninh 137. Bắc Giang 130, Nghệ An 117, Nam Định 109, Yên Bái 108, Hải Dương 106, Lào Cai 98, Lâm Đồng 87, Đà Nẵng 87, Thành phố Hồ Chí Minh 82, Quảng Bình 81, Sơn La 79, Ninh Bình 78. Hà Giang 75, Thái Bình 71, Bến Tre 70, Hòa Bình 64, Cao Bằng 62, Hưng Yên 57, Thái Nguyên 53, Quảng Trị 50, Hà Nam 46, Lai Châu 44, Tây Ninh 43, Gia Lai 43, Hà Tĩnh 42. Lạng Sơn 41, Đắk Nông 38, Bà Rịa Vũng Tàu 35, Hải Phòng 35, Điện Biên 31, Bình Phước 28, Quảng Ngãi 21, Cà Mau 18, Thanh Hóa 17, Thừa Thiên Huế 13, Bình Dương 13. Vĩnh Long 13, Quảng Nam 11, Long An 10, Khánh Hòa 9, Bình Thuận 7, Bình Định 6, Kiên Giang 5, An Giang 4, Phú Yên 2, Bạc Liêu 2, Đồng Nai 1, Trà Vinh 1, Cần Thơ 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hà Nội -21, Quảng Ngãi -17, Bình Dương -16. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh +230, Phú Thọ +171, Bắc Giang +105. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 4.017 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.666.751 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 107.804 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.659.001 ca, trong đó có 9.311.603 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.589.790, Thành phố Hồ Chí Minh 608.613, Nghệ An 482.205, Bắc Giang 385.459, Bình Dương 383.478. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 5.084 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.314.420 ca thở oxy qua mặt nạ, 380 ca thở oxy dòng cao SFNC, 50 ca thở máy không xâm lấn, 11 ca thở máy xâm lấn, 37 ca ECMO, 2 ca từ 17 giờ 30 ngày 3 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 4 tháng 5 ghi nhận 2 ca tử vong tại Hà Nam 1, Bạc Liêu 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 07 ngày qua 2 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.049 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 4 tháng 5 có 137.273 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 215.159.324 liều, trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 196.163.223 liều, mũi 1 là 71.460.262 liều, mũi 2 là 68.647.631 liều, mũi 3 là 1.505.953 liều, mũi bổ sung là 15.310.143 liều. Mũi nhắc lại là 39.239.234 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.378.299 liều, mũi 1 là 8.908.529 liều, mũi 2 là 8.469.770 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 dưới 12 tuổi là 1.617.802 liều, mũi 1.